Đó, chim cọ đó. Thấy cái chim cọ nó mạnh dữ ta. Dục hắt dục lên trên luôn ta cua cậu u cá khủng rồi anh em ơi, bể luôn ô ô là mẹ con cá lóc cỡ ký mấy hai ký á. Đã rồi bạn gọng đây nè, rõ ràng. Còn thằng đó à, cá trong đìa ra đó. Thằng ấy xíu tỉnh lại cho à. Ủa gì còn con đâu ta? Chắc ra sao? Cá bự này phải cặp cũng phải tương đối với nhau chứ. Ngày ra có sao đâu. Ra này nữa tới tới đặt lúa mình thiệt sượt thật là ngon đó. Để nghe thổi cái. Có gì đâu. Thank you.
đó đó, vừa kìa, vừa kìa. Ai biết đâu. Lấm mé đi. Nữa đi. Cái con cá sau nãy chỗ đó là bầy đó, dính cặp luôn rồi đó. Đó. Lên hàng. Cá này chưa ngon không? Chưa ngon không ha. Còn nhỏ quá. Có kẹp có hai cọc đó hả?